Ý nghĩa của cuộc sống là mang lại ý nghĩa cho cuộc sống. Điều gì giữ một con người tiếp tục sống? Câu trả lời rõ ràng nhất cho câu hỏi này có lẽ được tìm thấy ở những nơi tồi tệ nhất. Bác sĩ tâm thần, triết gia và tác giả người Áo Viktor Frankl đã trải qua 3 năm trong 4 trại tập trung khác nhau. Ông ta phải chịu sự tra tấn của những lính canh SS tàn bạo và những tù nhân được gọi là Kaput, với những đặc quyền, những người sẵn sàng cộng tác với Đức Quốc xã và thậm chí còn tàn nhẫn hơn cả chủ nhân của họ. Các tù nhân trong trại thường xuyên phải chịu nạn đói, bệnh tật, lao động khổ sai và có khả năng bị trừng phạt hoặc hành quyết. Không có tự do. Các tù nhân di chuyển khắp nơi như một đàn cừu không có khả năng tự vệ, bị những người chăn cừu đá và đánh đập, bị tước bỏ mọi phẩm giá con người. Còn gì để sống ở một nơi khủng khiếp như trại tập trung? Khi họ đã tước đoạt hết quyền tự do và tài sản của bạn, và khi cái chết trong thời gian ngắn gần như là điều không thể tránh khỏi, thì có lý do nào để không từ bỏ cuộc sống không? Viktor Frankl kết luận rằng luôn có lý do để sống ngay cả trong những điều kiện tồi tệ nhất, đau khổ luôn có ý nghĩa. Và nếu chúng ta có thể nắm bắt được ý nghĩa này, ngôi sao trên bầu trời này, chúng ta có thể vượt qua được cả những hoàn cảnh đau đớn nhất. Theo Viktor Frankl, về cơ bản không phải niềm vui, thành công hay quyền lực thúc đẩy con người, đó là tìm kiếm điều gì đó, một mục đích, một ý nghĩa, để sống và thậm chí chết vì nó. Mục đích cuộc đời tôi là gì? Ý nghĩa của tất cả những điều này là gì? Những câu hỏi này phản ánh tình trạng xã hội hiện đại, trong đó cuộc sống của chúng ta dường như xoay quanh việc làm một công việc vô nghĩa để kiếm tiền và có thể mua đồ như một phương tiện làm mờ đi cảm giác vô nghĩa của chúng ta. Trong thời kỳ toàn cầu hóa, thế tục hóa và tương đối hòa bình, chúng ta ít có khả năng tìm thấy ý nghĩa khi trở thành một bộ tộc, một cộng đồng tôn giáo hoặc bảo vệ đất nước và những người thân yêu của mình chống lại kẻ thù láng giềng. Mọi thứ đã trở nên buồn tẻ, vô nghĩa đến mức chúng ta tham gia vào chủ nghĩa tiêu dùng tràn lan và mất tập trung chỉ để không cảm thấy cảm giác vô nghĩa sâu xa đang hoành hành sự tồn tại của chúng ta. Và trước khi chúng ta kịp nhận ra điều đó, chủ nghĩa hư vô đã xuất hiện và chúng ta bắt đầu tự hỏi bản thân, mục đích là gì? Tại sao tiếp tục đi? Chúng ta không thể so sánh hoàn cảnh của con người thời hiện đại với những người sống trong các trại tập trung trong chiến tranh thế giới thứ hai. Nhưng thật kỳ lạ, chúng ta dạo quanh với những câu hỏi tương tự về sự tồn tại và có những lý do tương tự để từ bỏ cuộc sống hoàn toàn, thiếu mục đích. Vô vọng, vô nghĩa. Khi chúng ta bị mắc kẹt trong cái mà Viktor Frankl gọi là khoảng trống hiện sinh, điều đang chờ đợi chúng ta là sự tuyệt vọng. Trong những ngày ở trại tập trung, ông nhận thấy có sự chia rẽ giữa hai loại người, những người đã từ bỏ cuộc sống và những người không từ bỏ cuộc sống. Nhóm đầu tiên dễ bị bệnh tật và tử vong hơn, nhóm thứ hai có nhiều khả năng sống sót hơn. Sự khác biệt là gì? Cảm giác về ý nghĩa hay cụ thể hơn là khám phá ra mục đích trong điều kiện sống không thể chịu đựng nổi của họ. Ví dụ, bản thân Frankl là một bác sĩ và tìm ra mục đích trong việc giúp đỡ những tù nhân mắc bệnh. Một ngày nọ, ông từ chối cơ hội trốn khỏi trại để có thể ở lại với bệnh nhân của mình. Ông ấy không bị thúc đẩy bởi tiền bạc, địa vị, quyền lực hay thậm chí là tự do. Mục đích của ông, trong trường hợp ấy là chăm sóc đồng loại và không bỏ rơi họ, điều đó quan trọng với ông đến mức ông sẵn sàng chết vì nó. Cuộc đời của ông đã trở thành một sự hy sinh có ý nghĩa sâu sắc nhất. Ở đầu bên kia, Frankl viết về những người đã gục ngã trong điều kiện khắc nghiệt của trại. Họ luôn có cùng một lý do để từ bỏ và tôi trích dẫn, không còn gì để mong đợi từ cuộc sống nữa. Kết thúc trích dẫn. Không có ý nghĩa và niềm tin rằng mọi thứ có thể trở nên thuận lợi hơn, cơ thể và tâm trí của chúng ta bắt đầu khô héo vì chúng ta mất đi ý chí sống. Frankl viết về một tù nhân đã mơ về sự kết thúc của chiến tranh và việc anh ta được thả. Giấc mơ của ông cũng tiết lộ ngày giải phóng sẽ diễn ra, ngày 13 tháng 3 năm 1945. Ông tràn đầy hy vọng. Nhưng cuối cùng khi ngày 13 tháng 3 trôi qua, không có gì xảy ra. Vì lời tiên tri của người tù rất ngây thơ và anh ta không có mục đích trong bối cảnh bị giam cầm, nên anh ta thất vọng, đột ngột bị ốm, và chết vì bệnh sốt phát ban ngay sau đó. Nhưng nhìn vào những hoàn cảnh khủng khiếp và vô vọng mà một số người gặp phải, có công bằng không khi mong đợi rằng họ tìm thấy ý nghĩa? Chẳng phải một số tình huống đơn giản là quá sức? Đến mức chúng loại bỏ trách nhiệm lựa chọn của một người sao? Khi chiến tranh kết thúc, Frankl suy ngẫm về giá trị của quyền tự do của con người trong nỗi kinh hoàng của các trại tập trung.
Ông kết luận rằng chúng ta thực sự có thể bảo tồn dấu tích của sự tự do về tinh thần và sự độc lập về tinh thần ngay cả trong những điều kiện căng thẳng về tinh thần và thể chất khủng khiếp như vậy. Vì vậy, chúng ta luôn có sự lựa chọn. Tôi trích dẫn, chúng ta, những người từng sống trong trại tập trung, có thể nhớ lại những người đàn ông đã đi qua các túp lều để an ủi người khác, cho đi miếng bánh mì cuối cùng của họ. Chúng có thể có số lượng ít, nhưng chúng đưa ra bằng chứng đầy đủ rằng mọi thứ đều có thể bị tước đoạt khỏi một con người ngoại trừ một điều, quyền tự do cuối cùng của con người, được lựa chọn thái độ trong bất kỳ hoàn cảnh nào, để chọn con đường riêng của mình. Kết thúc trích dẫn. Những tên Capot tàn nhẫn không có đạo đức, những tên lính canh SS tàn bạo không tôn trọng mạng sống con người, những tù nhân mất ý chí sống, những tên lính canh cố gắng giúp đỡ các tù nhân, những người đã tìm thấy ý nghĩa trong nỗi đau khổ sâu sắc nhất, họ đều phải chịu trách nhiệm về những điều đó, những lựa chọn cuộc sống của họ. Vì vậy, dù cuộc sống có khủng khiếp đến thế nào, chúng ta vẫn có thể và phải quyết định xem mình sẽ đi theo hướng nào. Chúng ta có chọn cách phản bội nhân dân của mình và thực hiện những hành vi tàn bạo để thoát khỏi sự tra tấn và cái chết trong các trại tập trung không? Chúng ta có chọn khuất phục trước áp lực đồng trang lứa và những hệ tư tưởng thù hận không? Chúng ta có chọn chấp nhận lối suy nghĩ hư vô, mang tính phá hoại do sống trong một xã hội tiêu dùng dường như bị phá sản về mặt tinh thần và đạo đức không? Chúng ta có chọn trở thành một món đồ chơi trong hoàn cảnh của mình không? Theo Franco, sự tự do tinh thần mà chúng ta có được không thể bị tước đoạt, khiến cuộc sống có ý nghĩa và có mục đích. Tôi trích dẫn, cách một người chấp nhận số phận của mình và tất cả những đau khổ mà nó mang lại, cách anh ta vác thập tự giá của mình mang đến cho anh ta nhiều cơ hội, ngay cả trong những hoàn cảnh khó khăn nhất, để thêm ý nghĩa sâu sắc hơn cho cuộc sống của anh ta. Kết thúc trích dẫn. Hãy tưởng tượng bạn phải ra khỏi giường mỗi sáng mà không có mục tiêu dài hạn có ý nghĩa. Lý do duy nhất khiến bạn thức dậy là bạn phải đi làm và tham gia vào các hoạt động mà bạn không thích, chỉ để hỗ trợ tài chính cho một cuộc sống vô nghĩa và nhiều thú vui vô nghĩa để đối phó với nó. Bạn đổ lỗi cho quá khứ, cha mẹ, hoàn cảnh và thậm chí cả di truyền của mình vì đã không mang lại điều gì tốt đẹp cho bạn. Tuy nhiên, trên thực tế, bạn vẫn có thể vượt qua tình trạng khó khăn của mình và tìm thấy mục đích bất chấp mọi tình huống bên ngoài. Tất nhiên, câu hỏi là, làm thế nào? Trước khi chúng ta đi sâu vào ý nghĩa như thế nào, sẽ rất hữu ích khi xem xét tại sao của ý nghĩa. Đặc biệt là ở thời đại hiện nay, người ta có xu hướng tập trung vào tiền bạc, địa vị, quyền lực và niềm vui hơn là một cuộc sống có ý nghĩa. Tuy nhiên, theo Franco, những mục tiêu theo đuổi này là cách để đối phó với khoảng trống hiện sinh. Chúng là hậu quả của sự thiếu ý nghĩa. Trong một xã hội quan tâm nhiều đến việc theo đuổi niềm vui và đạt được sự giàu có, thường khó nhận ra rằng những mục tiêu theo đuổi này không lấp đầy sự trống rỗng hiện sinh của chúng ta và chỉ là những sự thay thế rẻ tiền cho những gì thực sự quan trọng. Một cách tiếp cận trực tiếp hơn để đối phó với nỗi đau vì sự vô nghĩa mà chúng ta thấy ngày nay là theo đuổi hạnh phúc. Trong một số vòng kết nối, chẳng hạn như phong trào chỉ có những rung cảm tốt, hạnh phúc thậm chí còn trở thành một yêu cầu. Franco mô tả một đặc điểm của văn hóa Mỹ, một người được ra lệnh và ra lệnh phải hạnh phúc. Tất nhiên, không có gì sai với từ hạnh phúc, vì hạnh phúc có lẽ là trạng thái tinh thần dễ chịu nhất và là sản phẩm phụ cuối cùng của việc tuân theo các giáo lý khắc kỷ và Phật giáo chẳng hạn. Tuy nhiên, Franco lập luận như vậy, bản thân hạnh phúc không thể theo đuổi được vì nó phải xảy ra sau đó. Tôi trích dẫn. Người ta phải có lý do để hạnh phúc. Tuy nhiên, khi tìm ra lý do, người ta sẽ tự động trở nên hạnh phúc. Như chúng ta thấy, con người không phải là người theo đuổi hạnh phúc mà là tìm kiếm lý do để trở nên hạnh phúc, cuối cùng nhưng không kém phần quan trọng, thông qua việc hiện thực hóa ý nghĩa tiềm ẩn vốn có và tiềm ẩn trong một tình huống nhất định. Kết thúc trích dẫn. Theo Franco, điều tương tự cũng xảy ra với thành công. Thành công cũng phải xuất hiện chứ không phải được theo đuổi, vì đó là tác dụng phụ ngoài ý muốn của sự cống hiến của một người cho một mục đích quan trọng hơn. Nó phải xảy ra. Chúng ta càng quan tâm đến nó thì chúng ta càng ít tập trung vào mục tiêu của mình và càng ít có khả năng thành công. Nhưng nếu chúng ta cống hiến hết mình cho một mục đích nào đó và không quan tâm đến thành công thì về lâu dài, điều đó càng có nhiều khả năng xảy ra như một sản phẩm phụ. Vì vậy, có vẻ như ý nghĩa là nguồn gốc của hạnh phúc và thành công, còn việc thiếu ý nghĩa là cốt lõi của sự đam mê và nghiện ngập thú vui, tiền bạc, danh vọng và quyền lực. Sau khi đã giải thích điều này, chúng ta hãy xem xét ý nghĩa như thế nào. Trước hết, theo Franco, ý nghĩa cuộc sống phụ thuộc vào con người, thời điểm và hoàn cảnh.
Vì vậy, không có loại ý nghĩa nào phù hợp cho tất cả mọi người vào bất kỳ lúc nào. Ông so sánh việc tìm kiếm ý nghĩa chung một cách vô ích với một câu hỏi được đặt ra cho một nhà vô địch cờ vua. Hãy cho tôi biết, thưa thầy, nước đi tốt nhất trên thế giới là gì? Không có, nước đi tốt nhất trong cờ vua phụ thuộc hoàn toàn vào tình huống trong trò chơi và đặc điểm của đối thủ. Chúng ta không thể phát minh ra ý nghĩa cho sự tồn tại của mình. Nhưng chúng ta có thể phát hiện ra nó. Như Franco đã nêu, ý nghĩa vốn có và không hoạt động trong một tình huống nhất định. Chúng ta chỉ có thể khám phá mục đích của mình nếu chúng ta tương tác với thế giới hoặc xác định những gì thế giới cần. Franco viết rằng chúng ta tìm ra ý nghĩa của cuộc sống theo 3 cách khác nhau. 1. Bằng cách tạo ra một công việc hoặc thực hiện một hành động nào đó. 2. Bằng cách trải nghiệm điều gì đó hoặc gặp gỡ ai đó. 3. Bằng thái độ mà chúng ta có đối với những đau khổ không thể tránh khỏi. Điều đầu tiên là dựa vào thành tích. Những hoạt động sáng tạo như viết sách, vẽ tranh, chia sẻ những câu chuyện về những đau khổ và trải nghiệm cuộc sống của chúng ta, hoặc giải quyết các vấn đề ngày nay bằng các phát minh khoa học và công nghệ, có thể giúp ích cho người khác. Chúng ta sẽ chỉ tìm ra khi chúng ta bắt đầu và tương tác với thế giới, để nhu cầu của người khác trở nên rõ ràng. Lợi ích của việc làm việc tốt không cần phải giải thích. Nhưng có lẽ nó không cần phải hoành tráng, thậm chí việc chia sẻ một miếng bánh mì nhỏ với một tù nhân đang chết đói cũng có thể là một trải nghiệm có ý nghĩa sâu sắc. Điều thứ hai nằm ở mối liên hệ mà chúng ta có hoặc tìm thấy với mọi người và mọi thứ. Bản thân trải nghiệm về cuộc sống, quan tâm đến môi trường và con người ở đó, có thể có ý nghĩa. Franco mô tả đây là tình yêu, vì ông lập luận rằng nó cần có tình yêu để biết điều gì đó hoặc ai đó thực sự. Tôi trích dẫn, cách thứ hai để tìm thấy ý nghĩa trong cuộc sống là trải nghiệm điều gì đó, chẳng hạn như lòng tốt, sự thật và cái đẹp, bằng cách trải nghiệm thiên nhiên và văn hóa, hoặc, cuối cùng nhưng không kém phần quan trọng, bằng cách trải nghiệm một con người khác trong sự rất độc đáo của họ, bằng cách yêu người ấy. Kết thúc trích dẫn. Điều thứ ba nằm ở việc tìm ra ý nghĩa trong đau khổ. Franco đưa ra ví dụ về một học viên lớn tuổi mà ông đã tư vấn cho Franco vì Franco bị trầm cảm nặng sau khi mất vợ. Thay vì bảo ông phải làm gì, ông lão hỏi, điều gì sẽ xảy ra, bác sĩ, nếu ông chết trước, và vợ ông sẽ phải sống tiếp. Franco nói, đối với bà ấy, điều này thật là khủng khiếp, bà ấy sẽ phải đau khổ tột cùng. Franco chỉ ra rằng vợ của ông đã thoát khỏi sự đau khổ như vậy và ông đã tha thứ cho bà ấy bằng cách rằng ông đã sống tốt và giờ đang thương tiếc bà ấy. Chúng ta không thể mang người chết trở lại. Trong nhiều tình huống, chẳng hạn như bị giam trong trại tập trung, chúng ta không thể làm được gì nhiều đối với các yếu tố bên ngoài. Franco nói, khi chúng ta không thể thay đổi một tình huống nữa, chúng ta buộc phải thay đổi chính mình. Bằng cách thay đổi thái độ, chúng ta có thể biến nghịch cảnh thành chiến thắng, chúng ta có thể tìm thấy ý nghĩa, ngay cả trong những đau khổ tồi tệ nhất có thể tưởng tượng được. Triết lý của Viktor Frankl có lẽ có thể được tóm tắt như sau: việc tìm kiếm thứ gì đó để sống, và thậm chí chết vì nó, biến một sự tồn tại vô nghĩa, vô vọng thành một cuộc sống đáng sống, bất kể hoàn cảnh nào. Vì vậy, ông trích dẫn câu nói của Nietzsche: người có lý do để sống có thể chịu đựng bất cứ điều gì. Cảm ơn bạn đã xem.